Có một con nhỏ mới tới chơi game, gian lận nên thua rồi, không chịu cởi đồ. Tam ca, đây là không nể mặt anh rồi, ở địa bàn của Lý Tam ta. Hoặc là ngoan ngoãn chịu thua. Lý Tam thuộc hạ Mạc gia, một trong ngũ tông. Hoặc là các người làm gì đấy? Đủ rồi đấy. Ai dám ở địa bàn của Lý Tam ta làm càn? Ta Tiêu Tà, cô gái nhỏ không muốn, còn ép buộc người ta, là muốn giở trò lưu manh đấy sao? Người đây là tới anh hùng cứu mỹ nhân sao? Hay là ngươi tới chơi với ta vài ván? Chơi gì? Ngươi đừng quản. Nếu ngươi thua, cởi hết đồ, sủa như chó, rồi chui qua thắng con nhỏ đó. Sao Tam ca lại thua nữa? Kỳ lạ thật đấy. Thằng nhãi này có phải chơi ăn gian không? Số lớn. Không chơi nữa, có chơi có chịu. Uống hết ván trước đi. Tại sao ta phải nghe ngươi? Thằng nhãi nhà ngươi chắc chắn chơi ăn gian. Anh em xử nó đi. Được, chúng ta mang con nhỏ đó về chơi cho đã. Nhát thì nói thẳng ra đi. Uống thành ra cái dạng này rồi, còn muốn bắt nạt con gái nhà người ta. Đậu xanh. Dù ta có đen cỡ nào, cũng không đến nỗi thua suốt. Ngươi rốt cuộc dở cho gì? Muốn mất mạng phải không? Ta tất nhiên không muốn mất mạng, nhưng ta sợ ngươi mất mặt. Heo Pep 3 kia, Du Côn vẫn là Du Côn. Xăm hình heo Pep 3 lại tưởng mình là dân xã hội đen. Người rốt cuộc là ai? Sao người biết được? Tam ca, thằng nhãi này hình như hơi kỳ lạ. Làm sao bây giờ? Ở Thanh Ngọc Thành này vẫn chưa có ai dám đối đầu với ta. Đậu xanh. Tam ca, nếu không phải xương sườn ta bị thương, ta đã lấy mạng ngươi rồi. Ta là nhắm vào điểm yếu của ngươi mà đánh đấy. Đừng động đậy. Xương chân ngươi trước đó đã bị thương. Còn ngươi nữa, dạ dày không tốt. Trước đó có phải ăn uống gì đó, bị thương không? Tam ca, thằng nhãi này thật tà môn. Chúng ta rút lui thôi. Thằng nhãi, ngươi đừng có ngông cuồng. Mối thù này hôm nay nhất định phải giải quyết. Luôn sẵn sàng. Quên nói với ngươi, ta cũng là người Thanh Ngọc Thành đó. Tiểu tử, xem này. Thế nào? Chọn chúng cái nào? Ta muốn cái này sao? Tiểu tử thật có mắt nhìn. Vật này có lai lịch không nhỏ? Lai lịch gì? Cái này, ta cũng không rõ. Giá bao nhiêu? 10.000, 50, ngươi trả giá vậy cũng quá đáng rồi. Một nhát chém thẳng vào động mạch của ta rồi. Thứ này đáng giá bao nhiêu tiền? Ngươi chẳng lẽ không biết trong lòng sao? 50 thôi. Không bán thì thôi, bán. Ta trả 10.000. Bán cho ta. Thật hay giả vậy. Diệp Tử, Diệp gia, một trong ngũ tông. Ngươi không bán sao? Bán. Mắt nhìn của cô nương hình như không tốt lắm. Trong số này chỉ có cái này là phẩm chất kém nhất. Vậy công tử tại sao lại chọn cái kém nhất? Để trưng bày, ngắm chơi. Ta cũng để trưng bày, ngắm chơi. Không được sao? Được. Thật đáng tiếc. Ta đã thấy rõ, thứ này có tuổi rồi, là hàng thật. Ban đầu tưởng rằng có thể không mất vốn mà mua, không ngờ bảo bối này lại bị nàng ta cướp mất. Có nên tranh giá với nàng ta không nhỉ? Mạc công tử chính là tiểu tử này. Mạc Thiếu Phong, công tử Mạc gia. Vị công tử này trông rất quen. Chẳng lẽ ngài chính là một trong ngũ tông Liên Hoa? Mạc thiếu gia, cũng coi như người có chút nhãn lực. Vị này chính là một trong ngũ tông. Mạc gia đại công tử Mạc Thiếu Phong. Hân hạnh được biết, người dân Thanh Ngọc Thành kính trọng nhất chính là ngũ tông Liên Hoa. Cút sang một bên, nịnh hót cái gì? Tiểu tử, đây là ông chủ của ta, Mạc công tử, Mạc đại thiếu gia. Sợ chưa? Hóa ra là Mạc đại thiếu. Khó trách lại oai phong lẫm liệt, bất khả chiến bại như vậy. Tránh ra, nhanh tránh ra. Diệp Tử, sao nàng lại ở đây? Diệp Tử, thì ra nàng ta là người của một trong ngũ tông, người của Diệp gia. Sao ta lại không thể ở đây? Nàng nói gì vậy? Nàng là vị hôn thê của ta. Nàng muốn đi đâu?
Ta đều giơ hai tay tán thành. Bớt nói mấy lời đó đi, ta thấy ghê tởm. Ta còn tưởng là ai, hóa ra là ngươi. Tiêu Tà. Hóa ra hắn chính là Tiêu Tà. Mạc đại thiếu, quen thằng nhãi này sao? Không chỉ quen biết, chúng ta còn có thù. Vậy thì tốt quá. Hôm nay thù mới nợ cũ cùng tính sổ. Cần ngươi dạy ta làm việc sao? Ta cũng nghĩ vậy. Vẫn còn dám kiêu ngạo như vậy trước mặt ta. Xem ra mấy năm trước vẫn chưa đánh đau ngươi. Mấy năm trước? Đó cũng là chuyện của mấy năm trước rồi. Lúc đó ngươi còn chưa bị giam vào Bắc Hải, còn được coi là nhân vật trẻ tuổi nổi bật của Ngũ Tông Liên Hoa. Nhưng bây giờ thì sao? Bây giờ thì làm sao? Bây giờ ngươi im hơi lặng tiếng mấy năm rồi, Tiêu gia cũng sa sút. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Sao ngươi không thử xem? Thử xem. Vậy thì được. Hôm nay ta trước mặt vị hôn thê sẽ tát mạnh vào mặt ngươi. Mạc Thiếu Phong, đừng làm loạn. Ai là vị hôn thê của ngươi? Hơn nữa, đó là hôn sự do gia đình sắp đặt, ta chưa đồng ý. Sao nào? Hai người rất thân thiết sao? Dù thế nào đi nữa, chuyện này nàng đừng xen vào. Đây là chuyện giữa ta và Tiêu Tà. Tránh ra. Bắc Hải thất sát. Bái kiến Bắc Hải Vương. Bái kiến Bắc Hải Vương. Tốt, đến đúng lúc lắm. Đứng dậy đi. Lão Hắc, sao chỉ có 5 người các ngươi, còn 2 người nữa đâu? Thưa chủ nhân, 2 người đó đều đi dò la tình báo. Quả thật nên như vậy. Chủ nhân hình như gặp chút phiền phức. Có cần lão Hắc giúp xử lý sạch sẽ không? Ngươi tự xem xét làm đi. Nghe nói có người muốn gây phiền phức cho chủ nhân. Ngươi là cái thá gì? Cái gì mà Bắc Hải, cái gì mà sát, diễn kịch sao? Ta còn là đại ca ở Thanh Ngọc Thành này đấy. Lão nhị, khử hắn. Vâng, chỉ là lũ tép diêu, không đáng để bọn ta ra tay. Các ngươi chính là Bắc Hải thất sát. Đúng vậy, Bắc Hải thất sát hình như là cao thủ võ công lừng lẫy ở vùng Bắc Hải. Nghe nói đã kết nghĩa huynh đệ với Bắc Hải Vương. Là nói các ngươi sao? Đúng vậy. Thôi đi. Cái gì mà Bắc Hải Vương, còn Bắc Hải thất sát nữa chứ? Ăn mặc như con kên kên. Ở đây là Nam Thành, cái dạng như hắn còn xưng là Bắc Hải Vương. Hôm nay coi như mấy người các ngươi đông người, không chấp nhặt với các ngươi. Đi đây. Đợi đấy. Ta đợi ngươi. Nhanh lên, Mạc đại thiếu, đi nhanh lên. Mấy người cũng lui đi. Anh thật sự muốn đến nhà tôi bái kiến cha tôi sao? Đương nhiên. Tặng cô một con cóc vàng hoàng gia thì có là gì? Tôi sẽ giúp cô từ hôn. Thật sự lợi hại như vậy sao? Không tin thì cứ chờ xem. Tiểu tử tiểu thư đã về. Cha ta đâu? Lão gia đang ở thư phòng. Quản gia Diệp gia. Ta đi tìm ông ấy. Vị này là Tiêu Tà của Tiêu gia, đến bái kiến Diệp bá. Người của Tiêu gia cũng xứng đến Diệp gia bọn ta bái kiến sao? Cút ra ngoài, kêu ngươi cút nhanh. Ngươi không nghe thấy sao? Bao nhiêu năm qua lão gia đã giúp các ngươi không ít. Ngươi đến bái kiến lão gia chỉ mang theo cái thứ đồng nát sắt vụn này, còn mặt mũi nào ở lại đây? Sao ngươi biết? Cái thứ đồng nát sắt vụn này không phải là vô giá. Người trẻ tuổi thật là buồn cười. Đồng nát sắt vụn chính là đồng nát sắt vụn, sao có thể là vô giá được? Người biết Mạc thiếu gia gần đây đến bái kiến lão gia đã mang theo bảo bối gì không? Diệp thúc có nhà không? Là Mạc đại công tử đến rồi. Gặp ngươi thật là xui xẻo tám đời. Ngươi đến làm gì? Ta cũng muốn hỏi ngươi. Ngươi đến đây làm gì? Ta đến bái kiến Diệp thúc, thăm vị hôn thê của ta. Diệp tử, có vấn đề gì? Còn chưa qua cửa, ngươi có thể đến bái kiến, ta lại không được sao? Bây giờ có thể, nhưng sau này ta và Diệp tử thành thân rồi, chắc chắn không được. Chuyện sau này hãy để sau này nói. Không cần để sau này nữa. Hôm nay ta chính là đến để tặng sính lễ. Cái này chính là sính lễ ta tặng. Cái thứ đồ bỏ này cũng xứng làm sính lễ sao? Nếu bảo bối này của ta không tính là sính lễ, thì khối sắt vụn của ngươi thì tính sao? Ít nhất cũng phải giống như bảo bối của ta mới được. Ta nói này tiểu tử Tiêu gia, ngươi đừng có so bì với Mạc đại công tử nữa. Thật ra người nhà họ Diệp chúng ta, ngoại trừ lão gia chưa bày tỏ thái độ, những người khác đều mong tiểu thư gả cho Mạc đại công tử. Nghe thấy chưa? Quyết nhanh đi, ở đây không hoan nghênh ngươi. Nhà họ Diệp chúng ta, Diệp An Thái, gia chủ Diệp gia, từ trước đến nay đều hoan nghênh mọi người.
Thứ ngươi cầm trong tay là thứ gì? Diệp thúc, đây là sính lễ ta mang đến. Sính lễ? Đúng vậy, đây là thứ ta nhờ trưởng bối trong nhà. Vất vả lắm mới tìm được món đồ cổ quý hiếm. Có thể nói là giá trị liên thành, hơn khối đồng nát sắt vụn của người nào đó, gấp ngàn lần, vạn lần. Mạc Thiếu Phong, ngươi đừng làm loạn nữa. Cái này của ngươi lại là cái gì? Diệp thúc, cóc vàng chiêu tài của hoàng gia, lấy thảo tỏ lòng thành. Cóc vàng hoàng gia, đây đúng là bảo bối lớn rồi. Mấy chục năm trong giới mới thấy được một lần. Nếu Diệp thúc thích, sau này những thứ này ta có thể kiếm thêm nhiều nữa, tặng cho Diệp thúc. Nói khoác không biết ngượng. Vậy ngươi thấy thứ này của ngươi so với sính lễ của Mạc Thiếu Phong thì như thế nào? Một trời một vực. Ngươi dựa vào đâu mà nói vậy? Cớ gì mà nói vậy? Bởi vì thứ đồ chơi trong tay hắn chỉ là đồ giả. Ngươi dám ăn nói hàm hồ trước mặt Diệp thúc. Ngươi có muốn mất mạng không? Muốn ăn đòn hả? Là ngươi tự mang cái món sắt vụn này tới đây, rồi lại nói bảo bối bình sứ của ta là đồ giả. Có phải là đồ giả hay không, tự ngươi không rõ sao? Ngươi có phải? Hai người các ngươi đừng cãi nhau nữa. Cóc vàng và bình sứ ta đã bảo quản gia đưa đến chỗ các cao thủ giám định rồi. Lát nữa sẽ có kết quả. Anh chắc chắn chứ? Chuyện này không thể đùa được. Sao? Lo lắng cho tôi sao? Đồ là do Lý Tam kiếm được. Chẳng lẽ ta lại bị Lý Tam lừa nữa sao? Ai lo lắng cho anh chứ? Lão gia. Kết quả có rồi, nói nhanh lên. Được. Cóc vàng tiêu tà mang đến quả thật là chân phẩm, vô giá. Vậy còn bình sứ thì sao? Bình sứ mà công tử mang đến đúng là giả. Diệp thúc, ngươi nghe ta giải thích. Không cần nói nữa. Vậy cóc vàng này của ngươi vô giá như vậy, lần này là đến tặng lễ gì? Thật không giấu gì. Diệp thúc, tôi xin tặng nó làm sính lễ. Chỉ là món khai vị của sính lễ thôi. Cái này làm sính lễ sao? Sính lễ tặng tiểu tử nhất định phải được lựa chọn kỹ càng. Đây chỉ là một món đồ nhỏ, sao có thể làm sính lễ của tiểu tử được? Tiểu tử được lắm. So với các vàng kia, ta lại thấy tấm lòng này của ngươi mới thật sự là vô giá. Thôi, đến là khách. Tối nay hai người đều ở lại nhà ta đi. Phòng của cô là phòng nào? Hỏi làm gì? Nếu tối nay buồn chán, tìm cô nói chuyện một chút. Tối muộn rồi, không được vào phòng tôi. Cô chắc chứ? Tầng 2, phòng ngoài cùng bên trái. Nhớ để cửa cho tôi. Ai cho phép ngươi vào phòng ta? Đừng giận. Đừng giận. Ta đến để bày tỏ tâm ý với ngươi. Bày tỏ tâm ý gì? Ngươi có biết không? Ta rất thích nàng. Thật đó. Ta so với tiêu tà kia càng quan tâm đến nàng, cũng so với hắn càng chăm sóc nàng tốt hơn. Hắn chỉ là đồ bỏ đi. Cha ta nói chuyện hôn sự của chúng ta tạm thời không nhắc đến. Không phải. Trong lòng ngươi, ta không bằng tên tiêu tà đó sao? Nói mau. Mời ngươi ra ngoài. Được. Không muốn nể mặt nhau phải không? Vậy thì ta đành phải gạo nấu thành cơm thôi. Ngươi muốn làm gì? Không sợ hủy hoại quan hệ giữa Diệp gia và Mạc gia sao? Hủy thì hủy, ta nói cho ngươi biết. Mạc gia chúng ta không những không sợ Diệp gia các ngươi, mà nếu thật sự ra tay, Diệp gia các ngươi đều phải cúi đầu nhìn sắc mặt Mạc gia chúng ta. Sao gặp ta lại sợ thành ra thế này? Ta sợ ngươi hồi nào? Mạc Thiếu Phong ta chưa từng sợ ai. Ta nhớ trước khi bị nhốt ở Bắc Hải, hình như đã dạy dỗ người 2 lần. Lúc đó có vẻ không cứng rắn thế này nhỉ? Đúng rồi. Mấy hôm trước, trước mặt huynh đệ Bắc Hải của ta, hình như cũng sợ như con giun. Còn có nhân chứng đây này, đó là ngươi ý thế hiếp người. Bây giờ chỉ có một mình ngươi thôi. Một mình ta thì ngươi làm được gì? Ngươi dám đánh ta?
Hôn ước giữa ngươi và Diệp Tử coi như hủy bỏ, cút nhanh đi. Nếu không thì cái tát tiếp theo. Diệp tiểu thư, cô chọn đi. Ngươi cứ đợi đấy. Được thôi. Tiêu Tà, kiếp nạn của ngươi đã đến. Là Hắc gia ngươi đây. Nói, ai cho ngươi đến phòng của chủ nhân ta? Nói mau, nếu không thì bọn ta sẽ lấy mạng ngươi. Làm gì? Nói đi. Các người muốn làm gì? Hỏi tôi. Hỏi hắn ta ấy. Không, tự hỏi bản thân mình đi. Tôi không quen hắn ta. Mà công tử, ý ngài là gì? Là ngài bảo Lý Tam thuê ta đến đây, bảo ta phế cửa sổ tâm hồn của Tiêu Tà. Sao ngài không thừa nhận? Cửa sổ tâm hồn, tiếng lóng, chính là mắt. Thật là không coi ai ra gì. Sao có thể làm loạn như vậy? Thôi được rồi, không có việc của ngươi nữa. Quyết nhanh đi. Lão Hắc, các ngươi cũng lui đi. Vâng. Nếu ngươi đã bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Từ hôm nay trở đi, ta Tiêu Tà chính thức tuyên chiến với Mạc gia các ngươi. Sao cơ? Tuyên chiến với Mạc gia bọn ta? Đầu óc ngươi bị cửa kẹp rồi sao? Bị lừa đá rồi sao? Bị pháo bắn rồi sao? Nhận thức được bản thân rất rõ ràng. Không tệ, có tiến bộ. Thôi đi. Cho dù cả Tiêu gia các ngươi cùng lên gặp Mạc gia chúng ta, cũng chỉ là lấy trứng trọi đá. Vậy nếu còn có Diệp gia thì sao? Diệp gia dám sao? Ngươi hỏi Diệp Tử xem, Diệp gia bọn họ dám trở mặt với Mạc gia bọn ta sao? Diệp gia chúng tôi quang minh chính đại, chưa bao giờ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Nói như vậy là ngươi giúp hắn rồi phải không? Ta không nói ngươi ngốc thì nói gì bây giờ? Cô ấy bây giờ không phải là vị hôn thê của ngươi nữa. Cho dù cô ấy không giúp ta, cô ấy cũng nhất định sẽ không giúp ngươi. Ta thấy là nói trúng tim đen rồi. Hết đường chối cãi rồi. Không biết Mạc gia bọn ta nổi giận lên thì sẽ như thế nào, phải không? Là ai ở đây lớn lối như vậy? Ba. Diệp thúc, ngài đến thật đúng lúc. Diệp Tử còn trẻ không hiểu chuyện, cứ nhất quyết phải ở cùng với cái tên Tiêu Tà không đâu vào đâu này. Học hư thì làm sao? Ngài giúp tôi khuyên cô ấy đi. Con gái tôi đã lớn thế này rồi, nó thân thiết với ai tôi nào quản được. Diệp thúc, theo lời ngài nói, hôn ước của tôi và Diệp Tử thực sự hủy bỏ rồi sao? Ngươi ở Diệp gia chúng ta hôm nay làm chuyện vô sỉ gì? Ta không truy cứu ngươi là đã đủ rộng lượng rồi. Ngươi còn dám nhắc đến hôn ước? Hãy bàn sau đi. Được. Được. Được thôi. Ta hiểu rồi. Nhà họ Diệp các ngươi với nhà họ Tiêu đã sớm thông đồng với nhau rồi phải không? Mạc Thiếu Phong, bớt nói nhảm đi. Coi như các ngươi có gan. Nhà họ Diệp các ngươi muốn liên thủ với nhà họ Tiêu, phải không? Được. Vậy thì cứ thử xem ai hơn ai. Diệp thúc đừng lo, chỉ là nhà họ Mạc thôi mà, không cần phải sợ. Từ nhà họ Diệp bọn ta và nhà họ Tiêu trong ngũ tông liên hoa đều xếp hạng chót. Nhà họ Mạc trong ngũ tông cũng chỉ xếp hạng chung. Nhưng đối với chúng ta thì cũng không đến nỗi đáng sợ lắm, chỉ sợ thế lực phía sau bọn họ rất khó đối phó. Ngươi nói là hai nhà đứng đầu ngũ tông liên hoa sao? Bọn họ làm sao? Mấy năm anh rời khỏi Thanh Ngọc Thành, anh có thể không biết. Hiện giờ ngũ tông liên hoa đã chia thành hai nhà trên và ba nhà dưới rồi. Nhà họ Diệp bọn ta, nhà họ Tiêu các anh và cả nhà họ Mạc nữa, vì thực lực không đủ mạnh nên bị xếp vào ba nhà dưới. Nhà họ Mạc đã thần phục hai nhà đứng đầu rồi. Nếu nhà họ Mạc xảy ra chuyện, hai nhà kia sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Đúng vậy. Nhà họ Diệp bọn ta và nhà họ Tiêu vẫn luôn không muốn làm thuộc hạ của họ, nên mới bị họ chèn ép. Diệp thúc, đừng sợ, có ta ở đây, ta tuyệt đối sẽ không để nhà họ Tiêu và nhà họ Diệp bị ức hiếp. Bây giờ khác xưa rồi, tự cao tự đại sẽ chuốc lấy thiệt thòi đấy. Ta nói được thì làm được. Đây chẳng phải là vị khách quý lần trước sao? Lần trước mua con cóc ghẻ ở chỗ ta, ngươi bán không được giá hời sao? Ngươi còn dám nhắc đến con cóc đó sao? Bán cho ta 50, còn ta bán 100 thì chả ai mua. Ta lỗ vốn rồi, xin lỗi. Không ngờ ngươi lại xui xẻo như vậy. Lần này sẽ giảm giá cho ngươi. Cứ việc chọn đi, vậy mới đúng chứ. Ta muốn cái này, cái này
Cái này. Giá bao nhiêu? 1.000. Đồng ý. Đồ bỏ đi này mà ngươi cũng đem ra bán. Thứ này không tốt lắm. Ta cũng chỉ bày ra cho đủ số. Ngươi nếu thích cũng 1.000. Cái châm này trị giá 1.000. 1.000 thì 1.000. Lãnh Thanh Thu, người cục cảnh sát Thanh Ngọc Thành. Ngươi không cần. Ta cần. Ta lấy nó. Vậy ta ra 2.000. 3.000. 10.000. Tranh không lại ngươi. Cho ngươi vậy. Thứ này chỉ đáng giá chừng đó. Cáo từ. 10.000. Thành giao. Là tự ngươi làm hay là ta trói ngươi mang về đồn cảnh sát? Tôi có thể không đi được không? Không được. Ta khuyên ngươi cũng đừng dở trò gì. Cho dù là tên trộm bí ẩn đánh cắp Càn Long Tôn, năm đó chấn động cả nước. Nếu năm đó gặp ta cũng chưa chắc chạy thoát, huống chi là ngươi. Vậy tôi có thể uống một ly rượu trước khi đến đồn cảnh sát không? Kiếp trước ngươi là quỷ rượu sao? Ngươi nhắc nhở như vậy, thật sự có khả năng. Vậy thì ngươi cứ uống nhiều vào, uống nhanh lên. Uống xong theo ta về đồn. Được rồi. Ta phải cảm ơn ngươi. Cảm ơn ta chuyện gì? Cảm ơn ngươi đã giúp ta một việc lớn. Ta giúp ngươi chuyện gì? Ngươi sắp sửa giúp ta dạy dỗ Mạc Thiếu Phong. Nghe nói người ta uống rượu sẽ phát điên, không ngờ lại điên nhanh như vậy. Người rốt cuộc dở cho gì? Người mang theo chứng minh không? Đương nhiên, ở ngay trên người ta. Vậy sao? Chính là cô ta. Cô ta chính là người Tiêu Tà mời đến để đối phó với Mạc Đại Thiếu. Người cũng khá lắm. Tuy rằng đã đổi chủ, nhưng vẫn luôn trung thành với Mạc gia chúng ta. Sau này nhất định sẽ trọng thưởng ngươi. Việc nên làm mà. Từ đâu tới? Không biết Tiêu Tà bây giờ là kẻ thù không đội trời chung của Mạc gia bọn ta sao? Ngươi còn dám đến đây giúp hắn? Ngươi chán sống sao? Nói bậy bạ gì vậy? Đàn bà đúng là đàn bà. Dám làm không dám nhận. Bắt bọn chúng lại. Các ngươi dám làm càn. Biết ta là ai không? Ai vậy? Tình nhân nhỏ của Tiêu Tà sao? Bớt nói bậy bạ đi. Ta là người của cục cảnh sát Thanh Ngọc Thành. Bây giờ biết sợ rồi chứ? Tôi chứng minh cô ta thực sự là một cảnh sát. Kiểm tra cô ta đi. Vậy thì ngươi hãy lấy chứng minh thư của ngươi ra cho bọn ta xem, chứng minh ngươi thật sự là cảnh sát. Nếu không, ngươi chính là kẻ giả mạo. Ta đã sớm dùng huyết hàn đông nhìn ra trên người ngươi. Căn bản không có chứng minh thư. Ngoan ngoãn chịu trận thay tôi một lần đi. Không lấy ra được, vậy ngươi chính là kẻ giả mạo. Lên cho ta. Đến một nữ nhân mà cũng không xử lý được, nuôi chúng bay thật vô dụng. Tiểu cô nương, đợi ta đi tìm cứu binh cho ngươi. Thằng thối tha này, tìm cứu binh? Ta thấy ngươi mới cần cứu. Mất mạng chưa? Vẫn còn thở. Trời ơi, quá khốc liệt rồi. Chuyện này là sao? Cha, con bắt được một trợ thủ của Tiêu Tà. Trợ thủ? Ta đúng là trợ thủ, nhưng ta là trợ thủ của bá tánh, không phải của Tiêu Tà hắn. Chẳng lẽ cô nương là... Đúng vậy, ta là người của cục cảnh sát Thanh Ngọc Thành, Lãnh Thanh Thu. Thôi đi, đừng tin nàng ta. Những gì nàng ta nói đều là giả. Vậy sao ngươi không đến khách sạn ta ở, lấy túi của ta? Trong túi có gì? Chứng minh nhân dân của ta. Đồ hỗn xược, sao con dám áp giải nàng ấy về nhà? Con không biết nàng ấy là thật.
Cầm miệng. Làm việc không nên thân, hại việc thì giỏi. Mau xin lỗi Lãnh cô nương. Lãnh cô nương. Xin lỗi. Người đâu? Dâng trà. Lãnh cô nương, ý cô nương là gì vậy? Đến Tiêu gia các ngươi ở vài ngày, được không? Lãnh cô nương, chẳng phải cô nương đã đặt khách sạn rồi sao? Nhưng khách sạn không có Tiêu Tà. Tiêu gia các ngươi có, ta sẽ ở đây đợi hắn quay về. Hắn một ngày không về, ta một ngày không đi. Đã dò la rõ ràng chưa? Dò la rõ ràng rồi. Ta sẽ đến Tiêu gia ám sát Lãnh Thành Thu. Còn ngây ra đó làm gì? Đi mau. Được. Mẹ ơi, làm gì vậy? Phòng của Mạc đại thiếu thật là thoải mái. Mới nằm một lúc mà ta đã không nỡ đi rồi. Làm gì? Ngươi muốn làm gì? Ta đến đây không có việc gì khác, chỉ muốn nói cho ngươi một bí mật. Tô Thanh Xuyên lần này đến đây không chỉ muốn diệt Tiêu gia và Diệp gia bọn ta, cuối cùng còn muốn diệt cả Mạc gia các ngươi nữa. Thôi đi. Ngươi xem ta là đồ ngốc sao? Ngươi vào phòng ta làm gì? Dù sao cũng đã nói cho ngươi rồi, tin hay không tùy ngươi. Sao ngươi biết sẽ có người đến lấy mạng ta? Ta không biết, nhưng Tiêu Tà biết. Tiêu Tà? Là hắn bảo ngươi đến nói cho ta biết. Đúng vậy. Tiêu Tà sớm đã nghi ngờ Tô Thanh Xuyên muốn ra tay với ngươi rồi. Hắn bảo ta đến nhắc nhở ngươi. Mục đích là gì? Gắp lửa bỏ tay người. Chắc là giống như lần trước. Lần trước ý ngươi là vụ thanh đồng Phật thủ đó? Đúng vậy. Quả không hổ danh là nữ thám tử số 1 Thanh Ngọc Thành, đầu óc thật thông minh. Vậy thanh đồng Phật thủ đó cũng là do Tô Thanh Xuyên đưa đến Tiêu gia. Người muốn bắt trộm thì nên đi tìm hắn. Tô Thanh Xuyên. Đợi Lãnh Thành Thu mất mạng sẽ có người đến điều tra. Tiêu gia là có miệng mà không nói được, nhưng Lãnh Thành Thu đã bị Mạc Thiếu Phong lén lút trói đến Mạc gia. Đợi cô ta mất mạng, Mạc gia e rằng khó thoát khỏi liên can. Cho nên nói hiện tại Mạc gia cũng phải hy sinh một người rất quan trọng mới miễn cưỡng gột rửa được hiểm nghi. Quả nhiên vẫn là Tô thiếu gia suy xét chu đáo. Như vậy người ta sẽ cho rằng hai vụ án mạng đều là do Tiêu gia làm. Nhưng ta biết người nhất định vẫn chưa nghĩ kỹ người nào của Mạc gia sẽ hy sinh, cho nên ta đã sớm thay ngươi tính toán trước rồi. Tô thiếu gia cảm thấy kẻ nên hy sinh là ai? Ngươi. Cái gì? Viên thuốc mà trước đây ta đưa cho ngươi trị bệnh, thật ra căn bản không phải là hoàn hồn đan được chế tạo từ cỏ hoàn hồn, mà là đoạn trường đan được chế tạo từ cỏ đoạn trường. Ngươi cứ yên tâm mà đi. Vẫn chưa nghĩ ra được sao? Không xong rồi, có người không? Lão gia xảy ra chuyện rồi. Cha. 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 Cha ơi. Ta sớm đã đoán được Tiêu Tà nhất định có âm mưu quỷ kế gì đó. Tiêu Tà? Đúng vậy. Vừa rồi ta thấy Tiêu Tà đến gặp cha ngươi nói chuyện bí mật, đã biết hắn nhất định lại bày ra độc kế gì đó, nhưng không ngờ hắn lại trực tiếp hạ độc lấy mạng cha ngươi. Thật là lòng dạ độc ác. Ngươi nói ngươi tận mắt chứng kiến. Đúng vậy. Hơn nữa ta vừa thấy Tiêu Tà bỏ chạy, chứng tỏ là hắn lấy mạng cha ngươi. Nhưng vừa rồi Tiêu Tà vẫn luôn ở trong phòng của ta. Được lắm, Tô Thanh Xuyên. Nhất định là ngươi sát hại người xong lại hô hoán bắt trộm. Mối thù này nếu ta không báo, ta Mạc Thiếu Phong thể không làm người. Đúng như ngươi nói, Tô Thanh Xuyên quả thật đã xuống tay với cha ta. Vậy bước tiếp theo của hắn sẽ đi đến đâu?
Bước tiếp theo của bọn chúng là thiêu rụi nhà ngươi. Vậy bước tiếp theo của ngươi là gì? Nếu đã vậy, chúng ta sẽ tương kế tựu kế. Ngươi cứ tiếp tục làm theo lời hắn. Còn chuyện bán gia sản của Mạc gia, ta sẽ thay ngươi nói chuyện với Diệp gia. Thật không ngờ ngươi còn có bản lĩnh này, làm không tồi đấy. Hiện tại tài sản của Mạc gia đã thuộc về Diệp gia rồi, gần như đã khiến cho tài sản của Diệp gia tăng lên gấp 3. Ván cược này ta thắng. Gia sản của Mạc gia chúng ta đã bán xong xuôi rồi. Tiếp theo là đến lượt ngươi đó. Đã tìm được người sẽ ra tay. Với Tiêu gia chưa? Ta đã sắp xếp ổn thỏa mọi việc bên này rồi, chỉ còn chờ Mạc đại thiếu ra lệnh. Ta sẽ cho tất cả người nhà họ Tiêu chôn thân trong biển lửa. Tô thiếu gia, ngài thấy sao? Có thể ra tay rồi. Sau khi việc thành, ta sẽ tìm một nơi ở thành phố lân cận làm nhà mới cho Mạc gia các người. Tô thiếu gia giúp đỡ chúng tôi như vậy, nếu cha tôi còn sống, chắc chắn ông ấy nhất định sẽ vô cùng cảm kích ngài. Mong là vậy. Căng thẳng thì uống một ly, không căng thẳng cũng uống một ly. Cái này ta có thể không uống được không? Không được. Đây chính là rượu mừng công. Kế hoạch của chúng đã bắt đầu hành động rồi. Lý Tam, bây giờ chắc đang ở nhà ngươi rồi. Nhưng mà ta có một vấn đề không hiểu. Làm sao ngươi có thể đảm bảo Tô Thanh Xuyên sẽ ngoan ngoãn ở yên một chỗ? Hắn ta tất nhiên chỉ có thể ngoan ngoãn ở yên một chỗ thôi, bởi vì trước khi ta ra ngoài đã cùng tên nhóc đó uống rượu. Tuy tên nhóc này tâm địa còn độc hơn ta, nhưng tiểu lượng không bằng ta. Cũng may tâm địa ta không độc như hắn, nhưng tiểu lượng rốt cuộc vẫn hơn hắn. Hỏng rồi. Trúng kế rồi. Trận hỏa hoạn này thiêu rụi hết ân oán xong, ta sẽ đổi tên họ, rời khỏi đây. Thật ra như vậy cũng không tệ. Bắt đầu lại từ đầu. Ta tất nhiên là tốt rồi, còn ngươi thì chưa chắc. Ngươi không cần phải lo. Tô Thanh Xuyên bị thiêu ở Mạc gia, lẽ nào lại đi điều tra ở Tiêu gia sao? Nhưng mà ngươi không cần lo lắng. Tại sao? Bởi vì ta là Tiêu ta. Còn ta chưa bao giờ lo lắng cho ngươi. Tại sao? Bởi vì bây giờ ta mới thực sự tin ngươi chính là Bắc Hải Vương trong truyền thuyết. Cụng ly. Diệp thúc, sao cậu còn dám đến nhà tôi? Trên đời này chẳng có nơi nào tôi không dám đến. Cậu nên cẩn thận đấy. Tôi cần cẩn thận cái gì? Lần này đến không có việc gì khác, chỉ mong Diệp thúc thực hiện lời hứa, định ngày cưới cho tôi và Diệp tử. Cái ngày cưới này e rằng không định được, hôn lễ cũng không làm được. Diệp thúc muốn nuốt lời sao? Bây giờ khác xưa rồi. Diệp tử tuyệt đối không thể kết hôn với cậu nữa, bởi vì cậu sắp gặp đại nạn rồi. Ba có ý gì? Chẳng lẽ các con chưa nghe nói sao? Người của Tô gia đã tìm đến cửa rồi. Tô Thanh Xuyên không phải đã mất mạng rồi sao? Nhưng hắn còn có một người anh trai tên là Tô Thanh Phong. Hai Tô Thanh Xuyên cộng lại cũng chưa chắc đã hung hãn bằng một Tô Thanh Phong. Hắn muốn trả thù. Hắn đến để lấy mạng cậu đấy. Ông chủ, thứ này bao nhiêu tiền? Một cái mạng của ngươi cũng chưa chắc đủ. Là ai dám nói chuyện với Lý Tam ta như vậy? Là ta nói. Nói mau, các ngươi đây là... Bớt nói nhảm. Trước khi Mạc gia bị cháy, Mạc Thiếu Phong đã lén gặp ai? Có âm mưu gì? Tiêu Tà. Là Tiêu Tà. Ngoan. Mong rằng sau này ngươi vẫn ngoan ngoãn như vậy. Nếu không, ta sẽ lấy mạng của ngươi. Căn nhà này của Mạc gia tuy bị lửa thiêu rụi,
Nhưng sau khi sửa chữa, vẫn có thể ở được. Tô đại thiếu gia, quả nhiên là thiếu chủ Tô gia. Một lúc đã mua được Mạc gia đại viện này. Người hào phóng như Tô đại thiếu gia, tôi Lý Tam vẫn là lần đầu gặp. Ngươi hiểu cái gì? Đệ đệ ta chính là mất mạng ở chỗ này. Chỉ có ở đây báo thù mới gọi là có ý nghĩa. Phải. Ngươi còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau đi dò la tung tích Mạc Thiếu Phong, bắt hắn lại cho bổn đại gia, hỏi cho rõ ràng vụ cháy lớn Mạc gia rốt cuộc là chuyện gì. Vâng. Chờ một chút, Tô đại thiếu gia còn gì dặn dò? Còn có một việc, giúp ta đi một chuyến đến Tiêu gia. Cứ nói là. Hai vị lại đến rồi. Gần đây ta lại nhập được một lô hàng mới, tất cả đều đã được chuyên gia thẩm định, đảm bảo đồ cổ chính hãng. Thật sao? Chắc chắn rồi. Không tin, ngài cứ xem thử. Tô đại thiếu, tôi đã bám theo họ rồi. Họ vẫn chưa chọn được món đồ nào. Tiếp theo tôi nên làm gì? Còn làm gì được nữa? Cứ chờ hắn ta chọn thôi. Hắn ta chọn cái gì thì ngươi cứ tranh giành với hắn ta cái đó. Đừng ném. Ném hỏng rồi, ta bán thế nào? Yên tâm đi, đây là cuốn giả. Sao ngươi biết? Bề ngoài thì làm cũ, nội dung thì bịa đặt. Cuốn sách này 2 đồng một cuốn, chưa chắc đã bán được rồi. Ngươi rốt cuộc có muốn mua đồ không vậy? Hay là đến đây để trêu chọc ta? Đương nhiên là muốn mua rồi. Ta muốn cuốn sách trên tay ngươi. Cái này, ngươi đừng thấy cuốn sách này trông cũ kỹ, đều là làm giả cả đấy. Ta thường lấy nó ra xem chơi thôi, chưa chắc đâu. Ngươi chắc chắn chứ? Đừng quay lại tìm ta đấy. Ta tuyệt đối sẽ không quay lại tìm ngươi đâu. Cuốn sách này giá bao nhiêu? 500. Ngươi cũng khá biết làm ăn đấy. Ta thấy ngươi có vẻ muốn mà. Ta mua cuốn sách này, ai cũng không được tranh giành với ta. Ngươi cũng ngoài phết đấy. Tiểu Lý Tam, ai cũng không được tranh giành với ngươi. Đúng vậy, ta oai như vậy đấy. Có Tô đại thiếu gia và Long đại tiểu thư làm chống lưng, ta không oai thì ngươi oai sao? Ta vừa mới dùng 500 đồng để mua cuốn sách này. Ta trả 600, ta 800, 1.000, 3.000, 5.000. Tôi trả 10.000. Cuốn sách này đáng giá đến vậy sao? Ngươi còn trả giá nữa không? Không trả giá nữa, bọn ta lấy nhé. Tiểu Lý Tam, mỹ nữ này trả 10.000. Huynh đệ, cậu cũng trả 10.000 sao? Đừng làm khó nhau chứ. Tôi đây không phải 10.000, tôi là thêm một số không. 100.000. Được, được. Cậu cười cái gì? Cho cậu đấy. Đây chỉ là một cuốn sách hiện đại thôi. Cậu muốn thì cứ lấy đi. Vốn dĩ phải cho tôi rồi. Thứ mà Tô đại thiếu và Long đại tiểu thư để mắt tới thì không có gì là không có được. Tự quẹt thẻ nhé. Tự quẹt thẻ nhé. Cảm ơn hai vị, có thể bán được giá tốt vậy. Trêu chọc hắn chơi thôi, tiện thể cho ông kiếm chút tiền. Được, rất cảm ơn. Mời ngài xem thêm, có cần gì nữa không? Tôi muốn cái đó. Vâng. Long đại tiểu thư, Tô đại thiếu gia, đây là cuốn sách tiêu tà nhắm trúng, nên tôi mua về rồi. Chắc chắn là bảo bối gì đó rồi. Cái này chắc chắn là cái gì? Cổ tịch mật mã đó. Đem lại cho ta xem nào. Người đây là... Đây căn bản không phải là cổ tịch mật mã. Ngươi rõ ràng đã bị tiêu tà lừa rồi. Tuy nhiên, chúng ta vẫn phải cẩn thận gấp bội, đề phòng tiêu tà. Đi giải mã bí mật bên trong Càn Long Tôn. Xem ra người nghĩ không sai. Trải qua lần thử này, quả thật chứng minh Long Hàn Ngọc bọn họ cũng biết về chuyện minh văn Càn Long Tôn, nhưng bọn họ nhất định chưa giải mã được. Vậy tiếp theo ngươi định làm gì?
Chỉ là một long hàn ngọc thôi mà, không đáng nhắc tới. Ta muốn dùng nàng ta dẫn dụ huyền môn, đặc biệt là kẻ trong truyền thuyết huyền tinh thần. Tiêu Đằng, ngươi có biết ta bí mật mời ngươi tới là vì cái gì không? Vậy Long đại tiểu thư rốt cuộc là có ý gì? Quả nhiên là đầu óc heo. Ta chỉ đại diện Long gia và huyền môn, đặc biệt tới nói cho ngươi biết một tiếng. Nếu ngươi không muốn tiền đồ của mình bị hủy hoại trong tay thế hệ các ngươi, thì tốt nhất nên hợp tác với ta. Vậy Long đại tiểu thư, ngươi rốt cuộc muốn ta làm gì? Rất đơn giản, ta muốn ngươi làm mù huyết hàn đồng của Tiêu ta, hủy hoại tất cả tiền đồ của hắn. Đang suy nghĩ gì vậy? Ta đang nghĩ kế hoạch tiếp theo của chúng ta còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là ngươi trà trộn vào nội bộ bên Long Hàn Ngọc. Chúng ta sẽ phối hợp trong ngoài, đánh cho bọn họ trở tay không kịp. Ngươi tưởng dễ kiếm cớ lắm sao? Ngươi cứ nói đi, ta có thể dùng cớ gì để vào đó? Chuyện đó chẳng phải đơn giản sao? Ngươi và Diệp Tử đều ở bên cạnh ta, hai người cãi nhau một trận. Chúng ta cãi nhau làm gì? Đương nhiên là vì ta, tranh giành tình cảm. Ngươi đừng có mơ. Ta đã biết ngươi tiếp cận hắn không có ý tốt. Ta làm sao không có ý tốt? Ngươi còn dám chối cãi? Ngươi mượn cớ điều tra cùng ta tranh giành Tiêu ta. Ta khuyên ngươi mau cút đi, đừng có quyến rũ hắn nữa. Sao ngươi không nói hắn quyến rũ ta thì có? Việc đã đến nước này, ta cũng thẳng thắn nói cho ngươi biết, từ đầu là hắn quyến rũ ta trước. Ta sau này mới thích hắn. Tốt lắm, ngươi cuối cùng cũng thừa nhận chính là muốn tranh giành đàn ông với ta, phải thì đã sao? Đàn ông như Tiêu ta, nữ nhân nào mà không thích? Vậy thì chúng ta cứ chờ xem cuối cùng hắn sẽ chọn ai. Đây là cái gì? Đây là trà Tiêu Tả thích uống nhất. Ngươi hãy đem đi tặng cho hắn. Uống trà này xong, hắn sẽ càng thích ngươi hơn. Thật sao? Các ngươi ở dưới lầu cãi nhau kịch liệt quá. Ta ở trên lầu cũng nghe thấy. Vì ta mà mặt đỏ tía tai. Sao phải khổ như vậy? Đừng có coi mình là trung tâm vũ trụ. Chúng ta chẳng phải đều đang diễn trò sao? Cãi nhau vì kế hoạch. Biết rồi. Nhưng mà cảm giác này thật sảng khoái. Để ta đắc ý thêm chút nữa. Tiếp theo, ta sẽ hành động theo kế hoạch, rời khỏi Tiêu gia các ngươi. Sao còn phục vụ tận mặt thế này? Có gì mà đắc ý? Nghe nói đây là trà ngươi thích uống nhất. Trước khi đi, ta kính ngươi một chén. Quả thật là trà ta thích uống nhất. Vậy ta không khách sáo nữa. Sao vậy? Trong trà có độc. Sao ngươi biết? Bởi vì ta có huyết hàn đồng. Nhưng đây là thuốc ngươi bảo ta mang cho ngươi. Hắn phản bội ta. Vậy chúng ta chỉ bằng cứ tương kế tiệu kế. Thúc ơi, Thúc ơi, cứu ta. Tiêu Tà, dậy đi. Ngồi đi. Chàng sao vậy? Mắt con làm sao vậy? Mắt ta không nhìn thấy nữa rồi. Ai hạ độc chàng? Sao lại thế này? Ta trúng độc rồi. Lãnh Thành Thu. Đều tại ta không ở bên cạnh chàng. Nếu không, chàng cũng sẽ không ra nông nỗi này. Được lắm Tiêu Đằng. Đừng tưởng ta bịt mắt rồi thì không thấy được vẻ mặt của ngươi.
Huyết hàn đồng của ta chưa thật sự mù đâu, còn dám cởi trộm phía sau. Xem ta sau này xử lý ngươi thế nào. Thế nào? Có thu hoạch gì không, Thư Long đại tiểu thư? Mắt của Tiêu Tà đã mù rồi. Huyết hàn đồng chắc là phế rồi. Tốt, tuyệt vời. Ta xem sau này Tiêu Tà gặp ta còn dám ngông cuồng như vậy không. Hắn còn gặp ngươi kiểu gì? Hắn đã mù rồi. Ngươi có thể động não một chút không? Còn một việc nữa, đi giúp ta lấy cuốn mật mã thư mà Tiêu Tà biên soạn 2 ngày nay. Mau trộm nó tới đây. Được. Sao lại bất cẩn vậy? Chàng có sao không? Không sao, còn nàng? Ta bị chàng làm ướt hết người rồi. Xin lỗi, giờ phải làm sao? Làm sao được nữa? Thay đồ thôi. Được lắm, chàng dám giả mù. Đùa chút thôi. Triệu ta hay là nhìn trộm ta? Ta nhìn trộm nàng đấy. Ta dùng huyết hàn đồng. Không phải cũng nhìn nàng rõ ràng sao? Đồ biến thái. Tin hay không, ta chọc mù mắt chàng thật. Nếu ta mù thì nàng tính sao? Thú thật đi. Có dùng huyết hàn đồng? Nhìn Lãnh Thanh Thu chưa? Dĩ nhiên là không. Có người đến. Chàng có phải chán ghét ta rồi không? Không có người đến. Ai? Là Tiêu Đằng. Ta né một chút. Phải tỏ ra buồn bã một chút, nhất định đừng để lộ. Được. Diệp Tử tiểu thư, cô cũng đừng quá đau buồn. Chuyện này xảy ra, ai cũng không muốn. Tôi hiểu. Còn bây giờ thế nào rồi? Ước chừng là không khôi phục lại được rồi. Con vẫn cái gì cũng không thấy. Chỗ con nước nhiều quá, thúc giúp con thu dọn một chút, không cần làm phiền thúc. Việc này con tự làm. Vậy sao được? Con là người Tiêu gia chúng ta. Con hiện tại biến thành cái dạng này rồi. Thúc thế nào cũng phải chăm sóc con. Vậy thì làm phiền thúc. Đúng rồi. Trong ngăn kéo bên kia con có một bảo bối. Thúc cẩn thận một chút, đừng làm mất. Bảo bối gì? Không có gì, chỉ là một quyển sách rách thôi. Nội dung bên trong tương đối quý giá, là con ngàn cay vạn đắng viết ra. Sao không có động tĩnh gì? Phòng con, thúc đã xử lý xong rồi. Thúc có chút việc, thúc đi trước. Được. Chính là nơi này sao? Đúng vậy công tử. Long đại tiểu thư đang ở bên trong đợi ngươi, dẫn ta qua đó. Người này là ai? Long gia Long Hàn Ngọc, cung nghênh Huyền môn thiếu chủ, Huyền Tinh Thần công tử. Đi ra ngoài. Đây chính là Huyền môn thiếu chủ, Huyền Tinh Thần. Huyền, chữ quả thật không tệ. Đa tạ công tử khen ngợi. Chỉ là không biết
Việc của ngươi làm có giống chữ của ngươi đẹp như vậy không? Đem mọi chuyện bên này đều cẩn thận nói với ta. Kỳ thực, sự việc cũng không quá phức tạp. Hiện tại chủ yếu có một hòn đá ngáng chân lớn nhất. Tiêu Tà. Lại là cái tên Tiêu Tà đó. Tên này sao khó chơi vậy? Tên này từ mấy năm trước đã rất khó chơi, bây giờ càng làm người ta đau đầu không thôi. Hơn nữa, hắn đang làm cái gì mà mật mã thư? Muốn phá giải minh văn trên Càn Long Tôn. Tuyệt đối không thể để hắn thành công. Huyền công tử, ngươi yên tâm, ta đã phái người đi trộm sách của hắn rồi. Bí mật của Càn Long Tôn chỉ có thể do chúng ta giải quyết. Loại trừ cái tên Tiêu Tà đó xong, ngươi có thể gả cho ta, gả vào huyền môn bọn ta. Vậy Tô Thanh Phong thì sao? Đương nhiên là qua cầu rút ván, thủ tiêu hắn ta luôn đi. Đã hiểu, đều nghe ngươi sắp xếp. Tiêu Tà, lần này ta nhất định sẽ cho ngươi mất không có chỗ chôn. Lãnh tiểu thư, chỉ cần lần này có thể tống Tiêu Tà vào nhà tù, Tô gia bọn ta nhất định sẽ vô cùng cảm kích ngươi. Hơn nữa đến lúc đó còn có thể mời ngươi đến uống rượu mừng của ta và Hàn Ngọc. Rượu mừng có lẽ uống được, nhưng chưa chắc là của ngươi và Long Hàn Ngọc. Ý này là sao? Sao ngươi không gọi Lý Tam của ngươi xuống đây, hỏi thử xem hắn ta đưa ai vào phòng của Long Hàn Ngọc? Lý Tam, cút xuống đây cho lão tử. Tô đại thiếu gia, ngài tìm tôi, nói ngươi đưa ai vào thư phòng của Hàn Ngọc rồi? Không nói thật thì mạng cũng không còn. Thưa Tô đại thiếu gia, là huyền môn thiếu chủ Huyền Tinh Thần, hắn ta đến rồi. Không có việc của ngươi nữa, cút lên đi. Vâng. Hàn Ngọc không thể đối xử với ta như vậy. Sao có thể lén lút gặp Huyền Tinh Thần sau lưng ta? Chuyện này thì đã sao? Đúng rồi, ngươi có thể còn chưa biết. Hai người bọn họ không chỉ lén lút gặp mặt, hoàn toàn không để ý đến ngươi, còn định sau đó sẽ trừ khử ngươi, đổ tội cho Tiêu Tà. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hàn Ngọc không thể đối xử với ta như vậy. Huyền Tinh Thần mới là người mà nàng chơi đùa thôi. Ngươi thật là tự mình đa tình. Ngươi có muốn đánh cược với ta không? Cược gì? Cược rằng bọn họ vừa có được mật mã thư sẽ lập tức đá ngươi ra. Cược thì cược, ai sợ ai. Đi đâu đấy? Đã có mật mã thư rồi, ta đi đưa cho Long đại tiểu thư. Không cần đưa cho nàng ta, giao cho ta là được. Cái này không thích hợp lắm. Ta nói thích hợp là thích hợp. Ngươi cút xuống cho ta. Vậy chúng ta bắt đầu cược đi. Được chứ? Nhưng ta đề nghị ngươi nên đổi một quyển mật mã thư giả, đưa quyển giả cho Long Hàn Ngọc, coi như một lần thử nàng ta. Có lý. Hàn Ngọc, đây là mật mã thư Tiêu Đằng lấy trộm được từ Tiêu Tà. Ngươi mau xem đi. Biết rồi, mau xuống đi. Ngươi không giữ ta lại ngồi một chút sao? Phòng này ta không cho người khác vào. Mau ra ngoài. Được lắm, Hàn Ngọc, ta không thể ở trong phòng ngươi, nhưng Huyền Tinh Thần lại có thể tùy ý ra vào sao? Các ngươi quả nhiên có gian tình. Nhìn bộ dạng này của ngươi, ta nghĩ lời cá cược của chúng ta không cần phải tiếp tục nữa. Ngươi có ý gì? Ý là ngươi thua chắc rồi. Chưa chắc đâu. Vậy tại sao ngươi lại tức giận đến mức này? Ta đoán nhất định là hai người bọn họ chọc tức ngươi. Đến nước này rồi
mà ngươi vẫn còn ôm ảo tưởng về Long Hàn Ngọc. Ngươi thật là đáng thương. Ta đường đường là Tô đại thiếu gia, có gì mà đáng thương? Trong lòng Hàn Ngọc nhất định có ta. Chỉ là chuyện Càn Long Tôn, quan hệ trọng đại. Hàn Ngọc đi lôi kéo quan hệ với Huyền gia thiếu chủ là chuyện dễ hiểu. Ngươi cười cái gì? Ngươi cho rằng ta tự mình đa tình, chẳng lẽ không phải sao? Được, vậy chúng ta cứ chờ xem. Chúng ta cược đến cùng. Được. Đây là cái gì? Thư đại thiếu gia. Đây là Long tiểu thư đặc biệt bảo tôi mang đến. Nói là Tô đại thiếu gia dạo này vất vả rồi. Bát canh này dùng để chiêu đãi Tô đại thiếu gia. Hàn Ngọc vẫn rất quan tâm đến tôi. Vậy ngươi dám uống không? Có gì mà không dám uống? Không phải đã nói rồi sao? Bọn họ muốn qua cầu rút ván. Bát canh này nói không chừng là tiễn ngươi lên đường. Vậy ngươi có dám uống không? Canh này không uống cũng được. Ngươi quả nhiên vẫn không dám. Canh này cư nhiên thật sự có độc. Ngươi có biết đây căn bản là giả không? Ta làm sao mà biết được? Xem ra chúng ta vẫn là trúng kế của tên họ Tiêu đó. Tôi đã hỏi Tô Thanh Phong rồi. Hắn nói hắn cũng không biết. Chúng ta nhất định là trúng kế của Tiêu Tà rồi. Tên tiểu tử Tiêu Tà đó tôi đã nghe nói mấy năm trước. Lúc đổ oan giá họa cho hắn, tôi đã từng tiếp xúc với hắn. Lúc đó hắn đã rất khó chơi rồi. Không ngờ bây giờ lại càng khó chơi hơn. Ta quả thật chưa từng gặp người nào như hắn. May mà ta đến khá kín đáo và rất kịp thời, biết trước được âm mưu kế hoạch của Tiêu Tà. Nếu không thì thật sự hỏng việc lớn. Quả thật là vậy. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Giải pháp hiện tại, chuyện phá giải Minh Văn Càn Long Tôn, chúng ta từ từ nghĩ cách. Việc cấp bách bây giờ, quan trọng hơn hết là phải trừ khử Tiêu Tà trước, kẻo hắn lại gây ra đại loạn cho chúng ta. Việc cấp bách bây giờ đúng là phải trừ khử Tiêu Tà trước. Còn phải ngăn chặn Lãnh Thành Thù cùng đồng bọn, thông qua cô ta tìm ra tung tích Càn Long Tôn. Nói đúng lắm. Vậy nên chúng ta phải hành động ngay lập tức. Nghe nói ngươi tìm ta có việc gấp. Đúng vậy, ta có chơi có chịu. Ta bây giờ đã hoàn toàn thất vọng về Long Hàn Ngọc rồi. Chuyện trong dự liệu. Tiếp theo ta định đoạt lại Càn Long Tôn, mang theo cuốn mật mã thật sự mà Tiêu Đằng đưa cho ta, trốn về Tô gia để tránh khỏi độc thủ của Huyền Tinh Thần và Long Hàn Ngọc. Vậy hôm nay ngươi gọi ta đến là ta đến hỏi ngươi có muốn cùng ta trở về không? Ngươi muốn đưa ta cùng về Tô gia. Ngươi không phải là để ý ta đấy chứ? Khắp nơi đều có hoa thơm cỏ lạ. Bây giờ ta phát hiện ra ngươi cũng chẳng kém Long Hàn Ngọc là bao. Được thôi, xuống. Bậc thang cuối cùng rồi. Hết rồi, không còn bậc nào nữa. Cuối cùng con cũng có tâm trạng bước ra khỏi phòng rồi. Không thể cứ mãi trong phòng được. Dù sao thì mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi. Mắt con cũng không thể sáng lại được nữa. Con định làm gì tiếp theo? Con muốn đưa Diệp Tử về quê sinh sống. Mong Đằng thúc giúp con một tay. Cuối cùng con cũng nhờ thúc giúp một tay rồi. Không còn cái vẻ ngạo mạn trước kia nữa. Vậy là tốt rồi. Quả thật là trước đây con quá phô trương. Đã nhờ thúc rồi thì thúc cũng không thể không giúp con. Như vậy đi, thúc sẽ bỏ chút tiền mua cho con một căn nhà ở quê. Ở quê có thể là ở thành phố được không? Cuộc sống ở quê bất tiện lắm Đằng thúc.
bất tiện thì bất tiện vậy. Với cái đức hạnh của con thì cứ ở quê tự sinh tự diệt đi. Sao ngươi có thể đối xử với hắn như vậy? Ta nên đối xử với hắn thế nào? Thật ra ngươi đối xử với ta thế nào ta cũng không quan tâm, bởi vì cuối cùng ta cũng sẽ đối xử với ngươi như vậy. Mắt của ngươi không bị mù? Dĩ nhiên, nếu không thì làm sao ta có thể khôi phục Tiêu gia? Ngươi vậy mà lại lừa ta. Bởi vì ta vẫn luôn biết là ngươi hạ độc. Những lời vừa rồi là lần cuối cùng ta thử lương tâm của ngươi. Nếu ngươi đã vô tình như vậy thì ta cũng chẳng còn gì phải kiêng dè nữa. Căn nhà ở quê đó cứ để ngươi tự sinh tự diệt đi. Ta mới là gia chủ Tiêu gia. Chuyện ngươi hạ độc, nếu chuyện này mà lên báo, lên tin tức, ngươi nghĩ cái ghế gia chủ của ngươi còn giữ được không? Thôi đừng nói đến cái ghế gia chủ, ngươi đến cái nhà tranh ở quê cũng đừng hòng có được. Ta rốt cuộc vẫn thua trên tay ngươi rồi. Ta đã nói với ngươi rồi, ngươi thắng được ta còn chưa sinh ra. Ngoan ngoãn về quê đi. Giờ ta đã nắm toàn quyền Tiêu gia. Diệp gia cũng trong tay nàng. Tiếp theo tiêu diệp hai nhà hợp lực cùng so tài Long Hàn Ngọc. Một trận cuối cùng. Vậy chúng ta cùng bọn họ đấu một trận lớn. Ta chờ ngày này đã lâu rồi. Sao đột nhiên gọi ta tới đây? Có phải hành động trà trộn vào nội bộ địch đã có kết quả? Đúng vậy. Tô Thanh Phong đã trở mặt với Huyền Tinh Thần và Long Hàn Ngọc. Ta nghĩ chúng ta có thể lợi dụng Tô Thanh Phong. Quả thực có thể làm vậy. Nhưng ta nghĩ Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần vẫn sẽ tiếp tục truy sát Tô Thanh Phong. Vậy nên ngươi nhất định phải cẩn thận. Ngươi cũng nhất định phải cẩn thận, đừng để xảy ra chuyện gì. Ngươi đừng nói là thích ta đấy nhé. Nếu trước đây tiếp cận ngươi là vì điều tra, vậy bây giờ tiếp cận ngươi chắc là trong quá trình đang điều tra đó thích ngươi rồi. Nhưng ngươi đừng có áp lực tâm lý. Ta thích ngươi là chuyện của ta, không liên quan đến ngươi. Ta nghe nói bên Tiêu gia có động tĩnh. Chúng ta nên ứng phó thế nào? Hiện tại người trong tay ngươi chỉ có Lý Tam cùng đám du côn địa phương. Để ta viết thư cho Huyền Môn, bảo nhà tăng cường nhân thủ. Chúng ta một chiêu diệt môn Tiêu gia. Công tử Huyền Môn khi nào tới? Sao ta không biết? Ngươi cũng xứng để biết sao? Phải rồi, ta quả thực không xứng để biết. Lần trước chưa kịp uống bát canh của các ngươi, lần này ta có làm 2 bát. Muốn mời 2 vị nếm thử. Sao vậy? Không ai dám uống vậy. Thì ra Long tiểu thư và công tử Huyền Môn cũng biết. Sợ rồi sao? Vậy để ta uống. Yên tâm, canh không độc đâu. Mà này, 2 vị tiếp theo định làm gì? Ngươi cũng muốn biết kế hoạch tiếp theo của chúng ta sao? Sao vậy? Chuyện này ta cũng không xứng biết sao? Ngươi tất nhiên có thể biết. Kế hoạch của bọn ta rất đơn giản. Tập hợp tất cả nhân lực, xóa sổ Tiêu gia khỏi Thanh Ngọc Thành, không còn một mống. Ngươi thật độc ác. Ta nói cho ngươi kế hoạch thật ra cũng là muốn hỏi ngươi có muốn tiếp tục cùng chúng ta chung một chiến tuyến, giúp chúng ta một tay không? Ta nguyện ý giúp các ngươi. Vậy thì tốt nhất.
Tiêu tà đã lấy, đa tạ đã tặng. Lấy về rồi. Giờ cả Long Tôn và sách giải mật mã đều đã có trong tay, chỉ cần lặng lẽ chờ đợi. Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần và Tiêu gia cắn xé nhau. Ngươi không phải muốn về Tô gia sao? Sao, không về nữa sao? Tất nhiên là phải về. Nhưng ta nhất định phải thấy bọn chúng đánh nhau đến lưỡng bại câu thương mới hạ giận trong lòng ta. Đã xảy ra chuyện gì? Sao lại ra nông nỗi này? Tiêu tà đã lấy, đa tạ đã tặng. Xem cái này. Tiêu tà lấy, đa tạ đã tặng. Càn Long Tôn bị trộm rồi. Tiêu tà làm sao biết được? Chúng ta đem Càn Long Tôn giấu ở đây. Đừng quên hắn có huyết hàn đồng. Xem ra kế hoạch hại người phóng hỏa của chúng ta không thể thực hiện được nữa rồi. Chỉ có thể nghĩ cách bắt Diệp Tử làm con tin, ép Tiêu tà giao Càn Long Tôn ra, rồi hại người diệt khẩu. Diệp tiểu thư, đi theo ta một chuyến. Đứng lên. Ngươi thật to gan, dám trói ta ở đây. Không cần kích động vậy, bởi vì Tiêu tà lập tức cũng sẽ đến ở cùng ngươi. Ngươi muốn làm gì? Ta bây giờ sẽ để Tô Thanh Phong cầm thứ này, đi đón Tiêu tà tới đây với ngươi. Chiếc vòng này ta nghĩ ngươi nhất định nhận ra. Ngươi đã làm gì Diệp Tử? Muốn biết nàng thế nào thì giao Càn Long Tôn mà ngươi đã trộm ra đây. Như vậy Hàn Ngọc cũng có thể thả Diệp Tử. Ta không có trộm Càn Long Tôn. Vậy ta mặc kệ. Dù sao không thấy Càn Long Tôn, Diệp Tử chắc chắn sẽ mất mạng. Ngươi cũng không cần trừng mắt như vậy. Thật ra ta thấy Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần có ưa từ lâu rồi. Hay là ta giúp ngươi một tay? Giúp ta thế nào? Ngươi cứ mang đồ giả đi gặp bọn họ, ta sẽ giúp ngươi qua mặt. Sao ngươi lại tới đây? Dĩ nhiên là tới cứu ngươi. Đừng nói nhảm nữa, ta cởi trói cho ngươi trước. Lãnh Thành Thu phải không? Người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Long đại tiểu thư, Long đại tiểu thư, ngươi có gì dặn dò? Ta muốn hôm nay Tiêu tà phải mất mạng ở đây. Lâu rồi không gặp. Khỏe chứ? Huyền Tinh Thần, mấy năm không gặp, ngươi vẫn cái đức hạnh đó. Ta đức hạnh gì? Đức hạnh chẳng ra gì đấy. Sao ngươi dám nói chuyện với Huyền công tử như vậy? Huyền công tử, ngươi chắc chưa thấy mấy năm trước bộ dạng thảm hại của hắn khi bị ta dạy dỗ. Nếu không, chắc chắn sẽ không mê mẩn như bây giờ. Câm miệng. Càn Long Tôn ở đâu? Càn Long Tôn ở ngay trên người ta. Diệp Tử cũng ở trên lầu. Tô Thanh Phong, bây giờ đi bắt Diệp Tử và bọn họ xuống đây cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Tiêu tà đã ở dưới lầu rồi. Mau xuống đi. Ngươi có vẻ rất đắc ý. Đương nhiên, sự việc đã phát triển đến bước này đều nằm trong kế hoạch của ta. Mọi chuyện đã đến đâu rồi? Tiêu tà đã tin lời ta, mang theo vật giả mạo để đổi lấy các ngươi. Nhưng ta biết Huyền Tinh Thần nhất định sẽ phát hiện ra. Đến lúc đó
Đến lúc đó thì sao? Đến lúc đó Tiêu Tà chắc chắn sẽ mất mạng. Đây là Càn Long Tôn mà ngươi muốn. Sao vậy? Cái này là giả. Người đâu? Chờ đã. Ngươi còn lời chăn chối gì muốn nói không? Ta biết cái này là Càn Long Tôn giả, cần gì ngươi phải nói. Ta cũng biết đồ thật ở đâu. Càn Long Tôn thật rốt cuộc ở đâu? Ở trên người Tô Thanh Phong. Sao ngươi biết? Ta đương nhiên biết. Không tin, ngươi cứ phái người đi lục soát. Lập tức phái 2 người đi bắt Tô Thanh Phong lại đây cho ta. Vâng. 2 người đi theo ta. Chỗ này lát nữa sẽ loạn hết lên. Hai chúng ta đi trốn trước đã. Chờ một lát, xong mọi chuyện, lưỡng bại câu thương, chúng ta lại quay về. Được. Các ngươi đến làm gì? Đương nhiên là lệnh của Huyền công tử. Lệnh gì? Lệnh bắt ngươi. Mang xuống. Nhanh lên. Trên người hắn không có gì cả. Đương nhiên là không có. Nhất định là Tiêu Tà. Sắp mất mạng, còn muốn cắn ngược lại. Trên người hắn không có nghĩa là hắn không giấu đi. Ngươi biết hắn giấu ở đâu sao? Nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Càn Long Tôn đã sớm bị hắn giấu dưới gầm giường của ngươi. Tại sao ngươi lại phản bội ta? Ta với ngươi chưa từng có chuyện phản bội. Ngươi có ý gì? Bởi vì ta chưa bao giờ là người của ngươi. Các ngươi thật đúng là đóng một vở kịch hay, thật và giả, khiến ta hoa cả mắt. Quả thật rất thú vị. Lý Tam, lập tức đến gầm giường của ta lục soát. Vâng. Đây mới là Càn Long Tôn thật. Không ngờ tới chứ gì. Lý Tam, kỳ thực vẫn luôn là người của ta. Càn Long Tôn là ta sai hắn đi trộm. Sao lại thế này? Ta muốn làm còn chưa dừng lại ở đây. Lý Tam, theo dõi tất cả mọi người ở đây, không được để một ai rời đi. Hiểu rồi. Sao lại thế này? Chẳng phải là vì ngươi sao? Trong mắt ngươi chỉ có Huyền công tử này. Ngươi có biết ta đau khổ đến nhường nào không? Nhưng mà không có nhưng mà gì hết. Ta làm những điều này chỉ là để chứng minh với ngươi rằng Tô Thanh Phong ta không thua kém bất kỳ ai. Giờ Huyền tinh thần đã bị thương, Càn Long Tôn và sách giải mã đều nằm trong tay ta. Ta cho ngươi thêm một cơ hội. Cơ hội gì? Nếu ngươi nguyện ý đi cùng ta, ta có thể không chấp những chuyện trước kia và quay lại với ngươi. Điều này rất nực cười sao? Là ngươi nực cười. Ngươi căn bản không biết cuốn mật mã đó là do Tiêu Tà bịa ra. Cuốn trong tay ngươi cũng là giả. Tất cả chúng ta đều bị Tiêu Tà lừa rồi. Huống chi ta thà mất mạng cũng sẽ không thích một tên ngốc như Tô Thanh Phong ngươi. Những gì hắn nói đều là sự thật sao? Đúng vậy. Mật mã từ đầu đến cuối chỉ là một trò lừa bịp, chỉ là để dẫn dụ Càn Long Tôn thật sự xuất hiện. Được lắm. Tiêu Tà quả nhiên là Tiêu Tà. Ngươi thật gan dạ, có thủ đoạn. Nhưng ngươi hãy nhớ kỹ, tất cả những người có mặt ở đây hôm nay, không một ai được tha mạng. Ngươi chạy đi đâu? Bảo bối đó là của ta. Hàn Ngọc, cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Hắn đã tắt thở rồi. Vừa rồi chạy đến đó đã dùng hết hơi thở cuối cùng của hắn. Ngươi nói Huyền tinh thần mất mạng vì bảo bối, còn ta mất mạng vì nữ nhân. Ngươi nói đây có phải là số mệnh không? Ngươi vẫn nên ít nói thì hơn. Nếu không, máu sẽ chảy nhiều hơn. Ngươi nếu không nói thì sẽ không còn cơ hội nữa. Không cần. Nàng ấy có số mệnh của nàng ấy. Nàng ấy có số mệnh gì? Nàng không nhận ra. Nàng ấy đã điên rồi sao? Này Ngũ Tông Liên Hoa, chỉ còn lại hai nhà chúng ta, Tiêu gia và Diệp gia. Từ nay về sau, Thanh Ngọc Thành chính là thiên hạ của chúng ta. Long gia và Long Hàn Ngọc cùng biến mất theo Càn Long Tôn. Tô gia mất mạng, hai công tử cũng hoàn toàn mất đi khí thế. Muốn trấn hưng Ngũ Tông là một chuyện rất dài. Phải,
Vậy nên, chàng định khi nào cưới ta? Không làm phiền hai vị chứ? Ngươi muốn đi rồi sao? Ngươi không ở lại uống rượu mừng của bọn ta sao? Đúng rồi, Tiêu Tà phải cùng ta quay về cục. Cái gì, có cần thiết vậy không? Đương nhiên là có. Ngươi không về cục với ta, nói rõ tình hình, thì làm sao chứng minh được bản thân trong sạch? Ngươi tự mình không thể giải thích rõ ràng mọi chuyện sao? Tiêu Tà, đi thôi. Tiêu Tà, ta thấy nàng ta có ý đồ khác với chàng. Đi theo nàng ta, hay là ở lại với ta? Tiêu Tà, đi thôi. Tiêu Tà, Tiêu Tà, Tiêu Tà, lựa chọn đi.